Chia sẻ với chúng tôi, bé vì quyết chiến cho biết, khi đạp xe qua nhiều đèo dốc nhưng cháu không thấy mệt vì cháu chỉ muốn được gặp em. Lâu cháu không được gặp em nên cháu nhớ. Bé Chiến chụp ảnh cùng ông bà nội, bố và em gái. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Chị nghĩ đến em và đi câu chuyện của bé Chiến 13 tuổi ở Vân Hồ, Sơn La đạp xe từ 12 giờ trưa ngày 25 tháng 3 với mong muốn xuống Hà Nội thăm em trai út đang điều trị ở Bệnh viện Nhi Trung ương khiến nhiều người xúc động vì thương bé. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trò chuyện với chúng tôi, Chiến vẫn còn nhút nhát. Chiến nghĩ lại hành trình đi từ Vân Hồ, Sơn La xuống tới Hòa Bình của mình thật gian truân. Đi học về, Chiến nghe ông bà nội nói chuyện với nhau em bé ốm nặng lắm sợ không qua khỏi. Trong đầu Chiến đã nghĩ mình phải xuống thăm em. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngay lập tức, cậu bé lấy chiếc xe đạp mình vẫn đi hàng ngày ra với ý định đạp xe xuống Hà Nội. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chiến đi từ Bản Ra đến quốc lộ 6 mất 6 km. Dù chưa biết đường xuống Hà Nội như thế nào nhưng cậu bé nhìn biển hai bên đường và tiến thẳng xuống thủ đô. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chiến kể, khi đi, cháu thấy biển cấm hai bên đường nên cháu không cần hỏi ai mà cứ đường lớn mà đạp. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đi xe qua các đèo, các cung đường uốn quanh co, dại của cậu vẫn đạp xe. Có lúc thấy mệt nhưng nghĩ có thể gặp em và bố mẹ là cháu lại cắm đầu cắm cổ mà đạp. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Xe không có phanh, khi đổ đèo, cháu đỡ mệt hơn nhưng cũng sợ xe lao xuống khe nước nên cháu lấy chân đạp vào bánh xe. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lên dốc, xuống dốc cháu cứ đạp và nghĩ sắp tới Hà Nội, cậu bé nhớ lại. Hai anh em Chiến đang học bài. Chiến cho biết, lúc gặp xe khách cậu mệt nhoài, khát nước và nghĩ sẽ nằm nghỉ lại chỗ nào khi hết mệt đạp xe tiếp. Chúng tôi hỏi cậu bé có sợ bị bắt cóc không? Cậu bé chỉ cười nói rằng không nghĩ tới điều đó, chỉ đến khi mọi người nói có thể bị bắt cóc cháu mới sợ. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi đã mệt lả, Chiến nhìn thấy chiếc xe khách có biển Mỹ Đình, Hà Nội cháu bé đã vẫy tay. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cậu bé nói lúc ấy đoán chiếc xe sẽ xuống Hà Nội và hy vọng được đi nhờ xe. Khi lên xe, cháu thấy nhẹ cả người vì sắp được gặp em. Nghe các bác tài xế nói chuyện cậu mới thấy mình thật liều. Lúc được gặp em và mẹ, Chiến vui lắm vì đã rất lâu chưa gặp em. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhưng thấy em ốm yếu cậu bé tâm sự thương em mà không làm sao được. Chiều qua, ngày 26 tháng 3, Chiến được bố đưa về quê để đi học. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau khi về nhà, Chiến bị bà nội trách mắng vì đi Hà Nội mà không cho ai biết. Chiến biết lỗi của mình nên cậu đã xin lỗi ông bà, gia đình về hành động của mình. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chiến nói sẽ không để sự việc trên xảy ra lần nữa. Chiều tối ngày 27 tháng 3, anh Vì Văn Nam bố của Chiến cho biết, sau khi cho Chiến về quê đi học trở lại anh vội vàng quay xuống Hà Nội vì con trai út của anh tình hình bệnh nặng hơn phải chuyển vào phòng hồi sức cấp cứu. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Ngoan nhưng liều, thiếu kỹ năng sống câu chuyện Chiến tự đạp xe trên cung đường đèo dốc từ Sơn La xuống Hà Nội để thăm em dù mới chỉ đi được một nửa quãng đường nhưng khiến nhiều người cảm động trước việc cậu bé 13 tuổi liều lĩnh đạp xe từ Sơn La về Hà Nội thăm em ốm nhưng cũng không ít người lo sợ vì câu chuyện này. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Theo ông Nguyễn Trọng An, nguyên Phó Cục trưởng Cục Bảo vệ và Chăm sóc Trẻ Em, Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội cho rằng, hành động của Chiến là liều lĩnh.
Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông An cho biết, qua hành động này thấy được nhiều trẻ còn thiếu kỹ năng sống. Cậu bé không hề biết khi rời nhà phải xin phép gia đình mình và cháu cũng không biết rõ được hành động của mình là nguy hiểm như có thể xảy ra tai nạn trên đường, có thể bị bắt cóc. Ông An nói, ý nghĩ của cháu thì tốt nhưng hành động của cậu bé thì rất nguy hiểm đối với lứa tuổi của cháu. Theo ông An, với những vụ việc như thế này, việc thông tin không nên chỉ khen ngợi tình yêu thương, dũng cảm mà cần phân tích, hướng dẫn thêm các em về kỹ năng sống, về cách ứng phó hợp lý, hợp tình. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Còn nếu chỉ khen ngợi, biểu dương, sẽ không khác gì cổ suý cho hành động dại dột đó. Nhìn góc độ chăm sóc và bảo vệ trẻ em, điều tối quan trọng cần phải giáo dục cho các em kỹ năng sống chứ không phải là đề cao những hành động liều lĩnh, mất an toàn của trẻ, ông An nhấn mạnh. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel.